tàu tên lửa Mỹ áp sát Hoàng Sa, thách thức Trung Quốc. Mỹ thông báo tàu tuần dương tên lửa dẫn đường USS Chancellorsville đã tiến hành tuần tra tự do hàng hải tại Hoàng Sa, thách thức các tuyên bố chủ quyền phi lý của Trung Quốc. Hải quân Mỹ ngày 29 tháng 11 xác nhận đã tiến hành một hoạt động tự do hàng hải trên Biển Đông hồi đầu tuần. Tuần dương hạm tên lửa dẫn đường USS Chancellorsville ngày 26 tháng 11 được lệnh tuần tra áp sát quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam nhưng đang bị Trung Quốc chiếm đóng và quân sự hóa trái phép. USS Chancellorsville di chuyển gần quần đảo Hoàng Sa nhằm thách thức các tuyên bố chủ quyền trên biển phi lý và bảo vệ quyền tiếp cận các tuyến hàng hải được quản lý bởi luật pháp quốc tế. Nathan Christensen, người phát ngôn hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ cho biết, ông Christensen nói rõ tàu chiến Mỹ tuần tra nhằm thách thức các tuyên bố chủ quyền phi lý của Trung Quốc. Theo South China Morning Post, hai quan chức Mỹ giấu tên cho biết phía Trung Quốc điều động một tàu chiến bám sát USS Chancellorsville, nhưng hai tàu hành xử an toàn và chuyên nghiệp. Trung Quốc sau đó đã lên tiếng phản đối hoạt động của tàu chiến Mỹ. Mỹ tiếp tục điều tàu chiến tuần tra tự do hàng hải gần 2 tháng sau vụ đụng độ nguy hiểm với tàu chiến Trung Quốc tại quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Tàu USS Dekatu ngày 30 tháng 9 bị tàu khu trục lớp Lữ Dương của Trung Quốc chặn đầu và suýt xảy ra va chạm khi đang tuần tra gần đá Gaven. Trong các phát ngôn chính thức lẫn không chính thức, các quan chức và giới lãnh đạo Mỹ đều khẳng định quyết tâm duy trì những cuộc tuần tra tự do hàng hải trên Biển Đông, cảnh báo những lần va chạm với Hải quân Trung Quốc sẽ tiếp tục diễn ra trong tương lai. Trong bài phát biểu ngày 4 tháng 10 tại Viện Houston ở Washington, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence khẳng định Mỹ sẽ không bị đe dọa bởi các hành động của tàu chiến Trung Quốc trong vụ chạm trán ở Trường Sa. Những thông điệp tương tự cũng được ông nhấn mạnh trong chuyến công du châu Á giữa tháng 11. Phát biểu tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS ngày 29 tháng 11, Đô đốc Philip Davidson, tư lệnh Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ, tiếp tục lên án Trung Quốc, xem thường luật pháp quốc tế và tuyên bố chủ quyền chính đáng của các nước nhỏ trong khu vực. Hoạt động tuần tra mới nhất của hạm đội Thái Bình Dương ở Biển Đông diễn ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh G20 tại Argentina. Hội nghị có sự tham dự của Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Hai nhà lãnh đạo dự kiến có buổi ăn tối và làm việc ngày 1 tháng 12 ở Buenos Aires. Ngay sau khi hội nghị kết thúc, để thảo luận về quan hệ song phương, giới quan sát kỳ vọng hai nhà lãnh đạo sẽ tìm được giải pháp đích chiến thương mại kéo dài nhiều tháng qua. Tổng thống Philippines có thể bị xem là tay sai của Trung Quốc. Theo Reuters, ngày 19 tháng 11, 2 năm sau khi Tổng thống Philippines tuyên bố ly dị với đồng minh Mỹ để xoay qua quan hệ thân cận với Trung Quốc, ông Duterte vẫn chưa nhận được lợi lộc gì từ quyết định này. Hãng tin Anh nhắc sau chuyến thăm Bắc Kinh hồi năm 2016, Tổng thống Duterte về nước với lời hứa của lãnh đạo Trung Quốc rằng sẽ đầu tư và cho vay 24 tỷ đô la để ông Duterte thực hiện chương trình phát triển, nâng cấp cơ sở hạ tầng, mà chính phủ Philippines đã đặt tên là Xây và Xây. Ông Duterte nhận được lời hứa đó chỉ vài tuần sau khi ông tuyên bố Washington đối xử với Philippines như một con chó và tốt nhất nước ông nên lập quan hệ với Trung Quốc. Nhưng theo Reuters, lời hứa của Trung Quốc chỉ mới được thực hiện một phần nhỏ và ông Duterte bị chỉ trích rằng ông đồng lõa khi cho phép Trung Quốc đe dọa chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của Philippines và bị Bắc Kinh bỏ mặc khi ông đối mặt với tình cảnh khó khăn mà không giúp đỡ gì. Trong bối cảnh đó, khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thăm Manila trong tuần này, ông Duterte đã cần ông Tập hứa chi tiền để giúp ông Duterte biện hộ cho những nhượng bộ địa chính trị đối với một đối thủ lịch sử. Theo nhận định của nhà phân tích an ninh quốc phòng Richard Heydarian, sống và làm việc ở Manila, ông Heydarian nói, nếu không thì chúng tôi có thể kết luận rằng chẳng được gì cả và Philippines đã bị lừa. Tính ngây thơ của ông Duterte với Trung Quốc đã là một cú bổ lưới chiến lược của Trung Quốc, không còn nghi ngờ gì nữa. Trong chương trình Xây và Xây, trung tâm chiến lược kinh tế của Tổng thống Philippines liên quan 75 dự án mà một nửa là từ vốn vay của Trung Quốc hoặc do Trung Quốc đầu tư. Nhưng theo các tài liệu mà chính phủ Philippines đăng lên trang web chính thức, Reuters đã xem, thì mới chỉ động thổ được 3 dự án, xây 2 chiếc cầu và một hệ thống tưới tiêu, có tổng trị giá 167 đô la. Các dự án còn lại gồm 3 dự án đường sắt, 3 tuyến đường bộ cao tốc và 9 chiếc cầu vẫn còn ở giai đoạn lên kế hoạch và xét kinh phí, hoặc chờ sự phê chuẩn của chính phủ Trung Quốc về tài chính, hoặc chờ sự giới thiệu của các thầu Trung Quốc. Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói các dự án lớn mà hai bên đã nhất trí đang xúc tiến và tiếp tục đạt những kết quả tích cực. Trong tuyên bố gửi email đến Reuters, Bộ khẳng định Trung Quốc muốn tăng cường thương mại và đầu tư, quảng bá sớm sự khởi công các công trình xây dựng đã được chấp thuận.
Theo Cục Thống kê Philippines, trong nửa đầu năm 2018, Trung Quốc mới thực hiện đầu tư 33 triệu đô la ở Philippines và thương mại giữa Trung Quốc và Philippines đã tăng đáng kể. Nhưng các dữ liệu cho thấy hoạt động này đem lại nhiều lợi lộc hơn cho Trung Quốc. Hàng hóa Trung Quốc xuất qua Philippines tăng 26% trong 9 tháng đầu năm 2017, trong khi hàng hóa Philippines xuất qua Trung Quốc chỉ tăng 9,8%. Bên cạnh đó, khoản đầu tư trực tiếp từ Trung Quốc đạt 181 triệu đô la trong 8 tháng đầu năm 2018, tăng so với 28,8 triệu đô la trong toàn năm 2017. Theo số liệu của Ngân hàng Trung ương Philippines, vẫn theo Reuters, ông Duterte ngày càng tỏ thái độ nghiêng hẳn về Trung Quốc, gồm nói công khai rằng ông yêu ông Tập và từng nói đùa rằng Philippines có thể trở thành một tỉnh của Trung Quốc. Nhiều người dân Philippines cùng các nhà ngoại giao, các luật sư quốc tế đã bức xúc khi ông Duterte thậm chí không đề cập với Trung Quốc về phán quyết của Tòa án trọng tài thường trực PCA hồi năm 2016 đã tuyên xử Philippines thắng kiện và không công nhận việc Trung Quốc tuyên bố chủ quyền hầu như toàn bộ Biển Đông. Thay vào đó, ông Duterte đang muốn cùng Trung Quốc khai thác khí đốt ở Biển Đông. Một số nghị sĩ lo ngại như thế là công nhận chủ quyền của Bắc Kinh ở một đảo tranh chấp mà PCA đã tuyên bố Trung Quốc không có chủ quyền. Theo Reuters, ông Duterte còn phản đối các nước trong Hiệp hội, các nước Đông Nam Á ASEAN muốn phản đối Trung Quốc quân sự hóa Biển Đông. Nhưng khi nói chuyện bên lề hội nghị cấp cao ASEAN, nhà lãnh đạo Philippines đã nói, Trung Quốc đã ở đó và đây là một thực tế. Hành động quân sự cứng rắn sẽ khiến Trung Quốc có phản ứng đáp trả. Tôi không bận tâm mọi người xa vào chiến tranh. Nhưng trừ phi Philippines nằm giữa cuộc chiến đó, nếu nổ súng ở đó, đất nước chúng tôi sẽ phải chịu đựng trước tiên. Nhà phân tích an ninh quốc phòng Haydarian nói rằng nếu Tổng thống Duterte không thể chứng minh được lợi ích kinh tế thì ông chơi với Trung Quốc, thì thế lực của ông sẽ bị suy yếu trước thềm cuộc bầu cử giữa năm 2019, vốn là cuộc bầu cử có thể quyết định thành bại trong vai trò Tổng thống của ông. Để có cơ hội thực hiện các chính sách, Tổng thống Duterte đã cần các đồng minh nhằm chiếm thế đa số ở Quốc hội và Thượng viện Philippines ở cuộc bầu cử giữa kỳ đó, nhằm bảo đảm các luật và chính phủ được thông qua, để ông có thể tiến hành các cải tổ nhằm làm tăng nguồn thu hút đầu tư và tạo ra việc làm chất lượng cao. Ông Haydarian nói, nếu sau chuyến thăm của ông Tập, Trung Quốc vẫn chưa đầu tư mạnh vào Philippines, nếu hoạt động cải tạo đất, quân sự, hóa trên Biển Đông và Bắc Kinh sẽ chỉ tiếp tục chứ không giảm xuống, chúng ta sẽ đứng trước một tình hình mà ông Duterte sẽ phải chịu sức ép tối đa. Phe đối lập sẽ dùng điều đó để dán nhãn ông Duterte và đồng minh của ông ấy là những tay sai của Trung Quốc. Thời điểm Trung Quốc sẵn sàng chiến tranh với Mỹ. Dưới thời ông Tập Cận Bình, Trung Quốc ngày càng hiện đại hóa quân đội, ngày càng tự tin, trong khi khả năng răn đe của Mỹ ngày càng giảm. Trung Quốc đủ sức thách thức các hoạt động quân sự của Mỹ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương vào năm 2035, hoặc sớm hơn theo Ủy ban Tư vấn cho Quốc hội Mỹ về An ninh Quốc gia. Trong bản báo cáo trình lên Quốc hội Mỹ hôm 14 tháng 11, Ủy ban đánh giá an ninh về kinh tế của Mỹ-Trung nói Trung Quốc có thể thách thức các hoạt động của Mỹ trên biển, trên không, trên mặt đất, trong chuỗi đảo. Chuỗi đảo thứ hai là vành đai phòng thủ chiến lược của Mỹ từ đảo Ogasawara, đảo núi lửa Nhật Bản, đảo Mariana cho đến Palau. Sức mạnh quân sự Trung Quốc đặt ra thách thức lớn chưa từng có đối với sự thống trị của Mỹ ở những khu vực này kể từ thời sau chiến tranh lạnh. Kết luận trên được đưa ra dựa trên các thông tin mật và đã giải mật từ nhân viên chính phủ, học giả và cũng như dựa trên các chuyến đi thực tế Đài Loan, Nhật Bản. Các thành viên ủy ban không được đến Trung Quốc để nghiên cứu. Báo cáo nhấn mạnh rằng Trung Quốc dưới thời Chủ tịch Tập Cận Bình ngày càng hiện đại hóa quân đội. Trung Quốc ngày càng tự tin, khả năng răn đe của Mỹ càng giảm và Trung Quốc sẽ sử dụng những vũ lực để làm bá chủ khu vực. Báo cáo cho biết, lực lượng tên lửa chiến lược của quân đội Trung Quốc xuất hiện từ năm 2015, tạo nên thách thức không nhỏ đối với khả năng hoạt động hiệu quả của Mỹ trong nhiều lĩnh vực. Sau nhiều năm phát triển, tên lửa Trung Quốc tạo ra thách thức chiến lược đối với Mỹ và các đồng minh ở châu Á-Thái Bình Dương. Báo cáo viết, lực lượng tuần duyên Trung Quốc đang ngày càng giúp Bắc Kinh củng cố tham vọng hàng hải. Việc Trung Quốc tăng cường xây dựng đảo nhân tạo trái phép ở Biển Đông, lắp đặt tên lửa, vũ khí là điều hết sức lo ngại. Các tên lửa DF và HN của Trung Quốc có tầm bắn lên tới 15.000 km, đặt toàn bộ lãnh thổ Mỹ trong tầm ngắm. Tháng trước, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến thăm quân khu phụ trách giám sát Đài Loan và Biển Đông, yêu cầu tăng cường năng lực quân sự và sẵn sàng cho chiến. Thủ tướng Việt Nam Campuchia họp báo chung, bác bỏ thông tin xuyên tạc phá hoại. Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã có cuộc họp báo chung sau khi hai bên kết thúc cuộc hội đàm.
Thủ tướng Hun Sen đã lên tiếng bác bỏ thông tin xuyên tạc về việc đang có sự chuẩn bị để xây dựng một cơ sở quân sự của nước ngoài trên lãnh thổ Campuchia. Đánh giá kết quả hội đàm rất thành công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết hai bên đã chứng kiến ký kết một loạt văn kiện quan trọng, tạo khuôn khổ mở rộng hợp tác trong thời gian tới.